Kính thưa quý vị đại biểu, quý thầy cô và các bạn, hôm nay nhân cái dịp mà không có dịp gì hết đó là tôi nhận được một lần 3 gói hàng khủng hoảng luôn ở dưới phòng sale, là nhận giùm tôi 3 gói này. Thì hôm nay tôi làm gì? Thì cái đây là cái phím đặc biệt đầu tiên của tôi, là tại vì nó layout của nó là 40% từ nhà ACO ACR top 40. Tại vì bữa giờ tôi nhận về là tôi chưa có đụng gì tới hết để cho quay clip như thế này, mọi thứ nó còn đóng nguyên siêu. Giờ mở hộp hen, rồi giờ để dọn cái bàn gọn một cái rồi mình làm. Rồi 5 triệu, mở từng món đi chứ cái bàn nó cũng không có lớn lắm đâu. Phím nè, quan trọng nè, công nhận đóng gói dày nha. Trời, thấy cưng quá à. Nè, dễ thương quá à. Trời ơi, có chút xíu vậy trời. Cái này là dự đoán là một cái đèn ngủ. Cái này gì ta? Không biết. Thôi cứ để đi. Rồi xong hết. Tôi sắm cái phím này đơn giản thôi nha. Đơn giản là vì nó 40%, chứ tôi không có gọi là lưu ý gì đặc biệt hết trơn. Nó dễ sắm với lại nó phù hợp với cái mục đích của tôi nên tôi mua thề thôi. Này cái gì? Switch. Mua switch lúp sẵn nha quý vị. Dễ thương quá à. KTT Beer. Keycap phải mua cái này tại do là con phím này nó xài cái nút space, nó là nó split. Theo như là mấy cái clip mà tôi thấy người ta build á, người ta dùng cái bộ này. Tôi bắt chước tôi mua cái bộ y chang vậy luôn cho nó dễ. Tại cái này nó cho mình thấy là trong cái bộ nó có gì nên thành ra nó cũng dễ. What the? ACO MDA Profile BBT Double Shot Cream. Nút nha. Cái này tới 282 nút. Ủa chi dữ vậy ta, mua cái bộ gì mà nhiều nút dữ vậy, trong khi đó cái bàn phím có 40 nút, có 40% mà. Cả là cái bộ này là cái bộ mà bự nhất mình từng mua luôn. Mỗi lớp là mỗi cái khác nhau. Trời ơi cưng quá. Mà double shot. Màu dễ thương lắm nha. Ký tự này nọ đều lắm nha mọi người ơi. Đều hay không thì xíu hồi tôi gắn lên phím để quay cận để mọi người dễ coi. Trong đây thì mọi người vẫn sẽ được những cái món như thế này. Puller. Rồi cáp nó làm xịn lắm nha. Cáp làm xịn lắm, làm xịn làm đẹp. Cái này switch puller. Rồi một cái tool nhỏ trong đây. Rồi mấy con ốc để mình vặn. Em tính là em test mod thêm nè. Nhìn cũng đẹp á. Con này em build. Con này em build đèn ngủ. Mà giờ em test mod là che led của nó. Chắc mẹ quên ha. Không khỏi đâu, lột ra để biết thôi. Quên mất tiêu vụ đó. Có một lớp silicon ở dưới. Bye bye Ngọc. Bye bye. Chưa biết mà em cũng không biết nó làm sao nên cứ thử thôi. Quên tính test mod. Mà anh Hưng nói là quên mất tiêu mình build đèn ngủ mà mình test mod nữa thì thấy quần què gì đâu. Rồi khi mà mình mở ra xong mình sẽ có hai cái form như thế này. Cái này là platform IXBE, còn cái miếng này là switch part IXBE luôn. Rồi giờ lắp vô lợi. Cái này chắc build nhanh á, không lâu lắc gì đâu tại nó có chút xíu à, nó không có start, chỉ có 2 cái thôi. Ngọc ơi. Điện nhiệt luyện thì làm sao? Anh đừng chửi người ta nữa. Nhưng mà anh cười được không? Nó lúc được lúc không, nó khó chịu lắm. Khổ, anh ra qua đá FIFA đi khổ. Bây giờ sao không gắn này vô cái đi hết nhiệt miệng nè. Ok, cảm ơn anh Hưng. Không phải 38 triệu. Nó không được đâu. Đầu nè. Đã vậy, công vòng. Sao ta? Em sắp ngủ tới nơi rồi. Ăn cái gì anh Chí? Yeah! Cảm ơn anh Hưng. Ui, má ơi được rồi.
Coi thử đi cho coi. Cảm ơn Ngọc nha. Quần què cảm ơn gì. Nhưng mua switch mà mua thiếu chi vậy, phải lắp vô switch khác. Rồi bây giờ lắp keycap. Keycap chất lượng ghê tài. Ok nha. Cái này mới khoái nè, lần đầu tiên trải nghiệm cái nút spray này luôn á. Xong rồi mấy ní ơi, trời ơi, sờ quần nãy giờ cuối cùng mình cũng làm xong cái phím này rồi. Hồi nãy là lắp xong một lần rồi nha. Xong cái tôi mới test thử thì tự nhiên bấm nó không ăn, xong tôi phải gỡ ra, xong tôi lắp lại cái kiểu. Tôi mua cái này như ban đầu tôi nói là chỉ vì nó là 40%. Tôi đang muốn có một cái phím 40%. Và con nhỏ này nó vừa đẹp mà thật sự là mình gõ mình cũng thấy thích nữa. Nói sơ sơ qua một vài cái điểm mà mình nghĩ là mình thích và một vài điểm mà người ta có cập nhật trên đây. Cái em này là cái em phím mạch xui. Thật ra mình không quan tâm mạch xui đâu, tại vì tôi thì tôi không có sợ cấn keycap hay là cái gì, tôi không khó tính cái phần đó, nhưng mà rất là nhiều người quan tâm tới cái mạch ngược mạch xuôi nên là mình cung cấp như vậy cho anh em biết. Cái phím này hỗ trợ cho mình là hot swap 5 pin, nhưng mà cái hình coi thì hơi lú, tại cái hình nhìn sao nó có 3 pin nè. Cái spray á nó là dạng spray dạng tách hai bên như thế này, nên khi anh em build cái này thì anh em cũng để ý ha, mua keycap thì cũng để ý là mua có cái độ dài keycap phù hợp. Rồi cái này start thì cân rất là dễ, thật ra không dễ đâu, thật ra đối với mình nó hên đó, là vì nó có hai cái này thôi, cân hai cái này thôi cũng ngã lên ngã xuống nữa, nhưng mà hên sau đó cân đi cân lại hồi thì nó cũng được, nghe nó cũng ok đó. Còn lại mấy cái nút này thì chỉ là nút bấm đơn bình thường thôi, chỉ có đúng hai cái này có start. Cái điểm mà mình cực kỳ khoái luôn đó chính là cái RGB của nó, tôi fan RGB mọi người. Cái này trời nó nhìn nó lung linh, nhìn rất là thích luôn. Cái này mà nếu như kiểu mình build mà mình tặng cho bạn mình, kiểu bạn gái hay crush gì đó, mình nghĩ nó cũng rất là cute, kiểu đồ công nghệ mà, nhưng mà nó kiểu nó cũng rất là mềm mại, nó cũng rất là kiểu dễ thương á. Với cái kiểu led như thế này và với cái form nhỏ gọn 40% này thì thực sự nhìn cái này nó cute quá. Về cái phần case thì mình sẽ có là thiết kế cũng hay, là cái phần ở trên nó chùm xuống cái phần dưới luôn, nên là thành ra phần này mình không thấy mấy cái g tách ở đây, nó chùm xuống miết dưới đây luôn cho mình. Cái cấu trúc này là cấu trúc top mount ha, lưu ý cho mọi người. Cái phần case bên ngoài này nó là ACR acrylic CNC nha mọi người, 2 lớp rất đẹp nha. Đó, xương thì nó có mấy cái điểm mà mình nghĩ là hay ho và anh em sẽ quan tâm. Còn tôi chỉ cần quan tâm là một là nó có led, hai là nhìn nó độc lạ và nó cute là được. Quên nói cái switch mình xài bên trong này á là KTT Bear nha, KTT gấu á, nhưng mà không biết mua làm sao, thiếu đâu đó 5-6 con, cái mình lấy cái switch donut mình thay vô. Tại vì cái màu của switch donut thì nó cũng nâu, mình để vô đây luôn. Keycap mình dùng là profile MDA, nghe hơi lạ, mình lần đầu tiên mình dùng luôn. BBT double shot rất là đẹp, màu lên rất là đều, chi tiết rất là cute. Nói chung keycap của Arco đó thì mình mua cũng 3 bộ rồi, mình thấy cái nào cũng khoái, tại vì nó cho mình cái thiện cảm rất là lớn. Bây giờ cái phần quan trọng nhất đó là tôi sẽ sao test cho cả nhà ha.